Xin chào tất cả mọi người nhá. Hôm nay video mình làm hướng dẫn cách xuống giống phong lan nhá, sao cho hiệu quả nhá, và cách trồng sao cho phát triển nữa nhá. Và đây là các mầm lan kỳ lan này, mọc ở trên thân mẹ và rễ ra rất nhiều nhá, và khỏe mạnh. Thì bây giờ chúng ta sẽ xuống giống và trồng cho nó rồi nhá. Đó, kỳ rất đẹp nhá. Đây là hoa lan kỳ điệp cây hồng mỹ nhân nhá. Người nhìn thấy dễ không? Và sau đó chúng ta chia từng thân ra nhá. Hết sức nhẹ nhàng nhé. Sau khi chúng ta sẽ chia từng cây ra như này, và chúng ta sẽ để cái vết thương này nó khô nhá. Sau đó chúng ta mang ra rồng, hoặc mọi người cẩn thận hơn, mọi người sẽ bôi keo liền sẹo vào những cái đầu vết cắt này. Và bây giờ đợi khô, em sẽ mang ra em rồng nhá. Và chúng ta chuẩn bị chậu nhá, và vỏ thông to chúng ta xếp ở dưới. Và bây giờ chúng ta rồng, chúng ta để ý cái mắt gốc này. Để năm sau nó lên thì chúng ta phải rồng cách mặt chậu lên nhé. Chúng ta trồng hơi nghiêng một chút nhá.
Vì mắt gốc đây này, nếu chúng ta sẽ trồng thẳng đứng theo chiều cây thì sau cái mắt gốc này nó sẽ năm sau nó ra nó sẽ cắm xuống giá thể này thì không được đâu nhá. Chúng ta để cho cái mắt gốc này nó thẳng lên thì sau này năm sau mắt gốc của nó lên thì nó sẽ lên được thẳng nhá, mà không vướng víu đến giá thể nhá. Sau đó chúng ta cho vào thông nhỏ lên trên bề mặt nhé. Đó, như vậy chúng ta đã trồng xong một chậu, rất đơn giản và hiệu quả nhé mọi người nhé. Sau khi chúng ta trồng xong chỗ này chúng ta sẽ tưới nước hàng ngày và giữ ẩm cho nó nhé, để ở nơi khô ráo thoáng mát nhé, tránh ánh nắng trực tiếp mặt trời và tránh nước mưa nữa nhé. Video này là hết nha. Xin chào tất cả mọi người nhé.